Loài chim đầu to nhất còn tồn tại. Cái đầu giống như một chiếc lá. Ban ngày trốn trong cỏ, hoàng hôn mới ra ngoài kiếm ăn. Chúng giấu thân mình ở sát mép nước ở độ cao thích hợp. Trong lớp cỏ nước dày đặc, kiên nhẫn chờ đợi con cá sấu nhỏ và những con mồi khác như ếch và rắn nước. Khi những con sông khô đi, hắn dùng miệng đào đất lên để bắt cá phổi trong lòng đất. Cơ bắp nhạy cảm của anh ấy đã bị thoái hóa, vì vậy sẽ không phát ra tiếng hót, nhưng có thể phát ra âm thanh gõ tương tự như đập vào một khúc gỗ. Cô mỏ dây là loài chim có cái cổ rộng nhất thế giới. Chim không chỉ có đầu nhọn bất thường, và xung quanh cũng sắc như dao sắc, có thể xuyên qua lớp da dày của cá sấu. Và cái mỏ có lực kẹp cực mạnh,